Xin chào mọi người. Good afternoon. Bốn giờ chiều rồi đúng không ạ? Hôm nay mọi người có một ngày như thế nào? Có thể chia sẻ cho chị được không? Vui chị ạ. Vui. Chị vui thôi à? Vui là chỉ chơi đúng không? No và vui. Mọi người bây giờ thông thường thì 4 giờ chiều là cái giờ mà mọi người có biết đấy là cái giờ mà energy của mình là ở mức lâu nhất trong ngày đúng không? Trước khi bắt đầu vào cái chương trình chính thì chị sẽ có một trò chơi nhỏ nhỏ để tất cả các bạn cùng chơi. Trò chơi của mình rất là dễ thôi. Đây là rule. Thì mọi người sẽ cùng xem là trò chơi của mình sẽ như thế nào. Game What you like most about your work. Cách chơi ở đây là mọi người chị sẽ phát cho mọi người mỗi người một cái tờ Tommy. Chúng ta dán viết tên của mình và chúng ta sẽ dán cái What you like the most in brief and short, nghĩa là rất là ngắn thôi, đúng không ạ? Và sau khi chúng ta already dán lên vai thì chúng ta sẽ nghe nhạc. Và nhiệm vụ của mọi người là gì? Nhiệm vụ của mọi người là trong khi chúng ta vừa nhảy thì chúng ta đi tìm cái người mà có cái lựa chọn là mọi người thích gì nhất trong công việc, tương tự như mình hoặc giống mình, đúng không ạ? Ví dụ như là em thì em thích nhất là boss chẳng hạn. Còn em có thể ghi là manager chẳng hạn, đúng không? Thì hai bạn này thực ra là một, đúng không? Thì đấy là cách chơi, và những người mà có câu trả lời tương tự nhau thì chúng ta sẽ nắm tay nhau và tạo thành một group. Sau đấy thì tiếp tục tìm đến bao giờ hết mọi người thì thôi. Em biết anh Cảnh. Sở thích ở trong mọi người Em biết anh Cảnh thích đi không? hay là chỉ công việc thôi ạ? Em biết anh Đạt thích đi để đâu? làm việc đấy. Rất là đông luôn. Công việc Có 5 phút để làm việc đấy. Anh Đạt thích đi anh Đạt. Nhá. The most nhá. Ở đây là thích nhất nhá, liên quan đến công việc. About your work. About your work. Okay. Trong công việc của mình thì có rất nhiều yếu tố, đúng không ạ? Yeah. Một là bản chất là việc thì là chúng ta thích là việc thách thức chẳng hạn, đúng không? Hoặc là mình thấy là mình đi làm mình có môi trường làm việc xịn chẳng hạn, hoặc mình có boss của mình rất là tâm lý, đúng không? Rất nhiều yếu tố thì mình biết nó đủ ngắn và đủ detail. Bởi vì đây là một câu hỏi mở, đúng không? Các em thích gì nhất trong công việc, đúng không? Just one word or nhiều từ được hay là Đủ brief là được. Em có thể viết 1, 2, 3, nhưng mà nên là mình có đã là thích cái gì nhất thì chỉ có ví dụ không thể ghi là em vừa thích sếp, em vừa thích môi trường, em lại vừa thích đồng nghiệp, đúng không? rồi đấy. Không thích cái gì nhất. Mọi người có tưởng tượng ra được câu trả lời đã là nhất thì chỉ có một, đúng không? Ok. Ok. Minh Anh giúp chị chuyển cho mọi người cái tông đi. Và mình có 2 phút. Để điền nội dung mình thích. Nhớ viết tên ở trên nhá. Ghi tên xong là ghi rồi. Viết tên ở trên và viết cái mình thích ở dưới, sau đấy dán lên áo. Chúng ta sẽ duy trì cái đấy ở trong cả buổi học. Viết tiếng Anh kìa. In English or in Ok, in English. Okay. Easy too. Viết toàn. Chính là phải viết trước khi mình Nhỉ? Dán lên tay. Forgot. Dán lên ngực đi, người bên cạnh biết hộ. Dán lên chest nhá, áo nhá, áo ở ngực. Hay giờ. Đến lắm. Easy. Anh ơi, dán lên. Có thiếu không nhỉ? Hai việc rồi. Được anh. The most. The most like nhá. I'm done. Cái công việc này là cái job của mình nhỉ? Em thì Liên quan đến quốc thôi, quốc trong quốc có rất là nhiều thứ. Còn nếu job thì chỉ nói về công việc. Nói về lương. Ok. Lương không được. Ưu tiên. Be the worst. Viết to một chút nha. Mọi người viết đủ to để người ở xa có thể nhìn thấy. Dán luôn. Chest, đúng không? Right or left, depend on you. Tên đúng không? Rõ lắm. Ok, time is up. Hả? Chú viết tên chú không? Anh viết tên này à? Có tên rồi. Trước thì đã thấy tôi đồng đội của tôi rồi. Hiểu gì nhau, hút nhau chị. Hút chị Linh.
Nó đang muốn hút nữa. Không, cứ nữa là em hút rồi. Là hút em chứ. Hoặc là em bị hút. Ok, mọi người đứng lên và chúng ta di chuyển ra chỗ không có bàn để mọi người chơi. Alo. Bây giờ là bắt cặp này quá. Nhìn phát Chưa gì đã thấy cùng nhau. Đây. Anh là Ok. Ok, let's start. Mọi người bắt đầu tìm những người mà có sở thích trong công việc giống mình vừa nhảy. Nhảy bất cứ điều gì nhá, không được đi bộ nhá. Không nhảy. Không được đi bộ. Nếu mà tìm được ai rồi thì chúng ta nắm tay và để cho tìm được người khác. Nắm tay, link arm. Chú phải quay về nhau rồi. Anh nắm trước phải nắm tay nhau. đây là nhóm còn lại. Nếu mà không có nhóm giống nhau thì mình đứng một nhóm không sao cả. Có mấy nhóm không khí á. Open environment. Đừng ăn hàng. Ok, finish. Ok. Stay here. Still took your hand quá. Ok. Chúng ta có bao nhiêu nhóm? Một nhóm, 1, 2, 3, 4, 6, 5. 5 nhóm, đúng không ạ? 6 nhóm. Chỉ có một câu hỏi. Và chúng ta có 10 người và chúng ta có 6 nhóm. Đúng không ạ? Mọi người thấy ở đây có một câu hỏi mà chị để ở đây là what work. Sau khi trò chơi này mình chơi xong thì mọi người thấy có điều gì ở đây mà kiểu rất là meaningful, rất là ý nghĩa với mọi người. Sau khi mà mình chơi xong thì mọi người thấy thế nào? Rút ra được điều gì? Tìm được vợ. Thường những người nào cùng 6 trong một team thì như bọn em thấy là nó hay có nhiều màu kiểu này. Trong một team, tất cả là trong một team Vâng, và có nhiều màu. đúng rồi. Ừ. Nhưng mà thường là những màu nó đặc trưng hơn một chút. Gì nữa, ok, một ý. Công việc tức là mình có thể yêu công việc của mình. Đúng rồi. Có nhiều yếu tố. công việc là công việc có nghĩa là mình sẽ tìm những người có cùng mục tiêu với mình. Chưa rõ, bạn này bảo là có rất nhiều yếu tố trong công việc để mình yêu đúng không? Rồi, ý của em là như thế nào? Tức là làm việc tức là mình sẽ tìm những người có chung mục tiêu với mình để mình hành động. Chung mục tiêu. Nhưng mà ở đây Tiến là đang một mình đúng không? Tiến và đang với Đức đúng không? Thế là chỉ có là ông Đức và ông Tiến là cũng là có thể làm việc đúng không? Dạ. Có ai có ý kiến gì không? Em đấy là làm cùng một team thì thường là lý tưởng họ cái gần giống nhau, dạng thế. Là đây là những người làm cùng một team. Đúng rồi. Kiểu thế, ý tưởng Thì là quan điểm của họ giống nhau. Nên nếu như mà quan điểm không giống nhau thì mình không thể làm việc được. Em ý kiến là kiểu một team nên đa dạng, nhiều cách suy nghĩ hay là kiểu mỗi người cảm tính với nhau. Đúng rồi. Gì nữa? Có ai nữa không? Ai trả lời nữa không? Em thấy là bình thường mình đi làm mình chẳng bao giờ mình nghĩ xem là cái gì mình thích nhất. Tự nhiên khi mà đặt hỏi này thì bắt đầu mình suy nghĩ xem có cái gì mình thích nhất vậy. Được. Hàng ngày mình đến công ty, mình đi về, mình cảm thấy ngày vui ngày buồn, nhưng mình chưa bao giờ nghĩ rằng tại sao ngày đấy mình buồn hay là tại sao ngày đấy mình vui. Thì hôm nay mình được đi xem là mình thích cái gì về công việc này, và từ cái thích đấy mình sẽ là để mình xem là bỏ công ty nó lâu dài hơn hay là mình sẽ đi sang một hướng khác như vậy. Tất cả ý kiến của mọi người đều đúng. Và cái trò chơi của chị hôm nay thì chị muốn nói đến một điều. Câu hỏi của chị, đúng không? Mình có 10 người và ở đây có 6 group, có nghĩa là có 6 opinion đúng không? Và chỉ có một câu hỏi, đúng không ạ? Thì chị muốn nói đến cách chúng ta đặt câu hỏi sẽ giúp cho mọi người thể hiện được rất nhiều quan điểm ở đấy. Thế thì và ở đây quan điểm trong cái việc là mình yêu thích cái gì ở công việc, thì ở đây muốn nói đến là khi mà chúng ta tạo ra một môi trường làm việc thì có rất nhiều yếu tố mà để mọi người có thể thích
cũng như trong công việc, khi mình đặt một câu hỏi mở thì mọi người theo cái có rất nhiều idea và mình sẽ chọn được những cái best idea ở đấy, đúng không ạ? Đấy chính là điều mà chị muốn nói đến qua cái trò chơi này. Rất nhiều bài học, nhưng đấy là bài học mà chị muốn nói đến. Cảm ơn các em. Mọi người đi được chưa? Creativity. Sau đây thì sau khi mà đã được làm nóng năng lượng trong một cái chương trình liên quan đến kiến thức nhiều hơn, thì chúng ta sẽ đi vào phần cái nội dung chính của ngày hôm nay. Nội dung chính của hôm nay là chị muốn giới thiệu với các em về STAR technique and application in job interview. Nghĩa là nội dung chính sẽ là nói về STAR technique là gì, và một trong những cái application của STAR technique đấy là chúng ta ứng dụng trong job interview. Thế là phần này chị sẽ làm sâu hơn. Tuy nhiên thì cách mà chị làm cái chương trình ngày hôm nay thì sẽ nói cho mọi người rất nhiều ví dụ của STAR technique và một cái case study là liên quan đến job interview. Ngoài ra thì sẽ có rất